Tương ớt Chinsu cay gấp đôi mới. Vạn món ngon buông vị. Chào mừng quý vị đến với chương trình Chọn Ai Đây. Cảm ơn tất cả các bạn. Thưa quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện và được phát sóng vào lúc 20:30 tối chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Và cũng xin cảm ơn nhãn hiệu tương ớt Chinsu vạn món ngon bùn vị đã đồng hành cùng với chương trình. Và như quý vị đã biết, mùa này chúng tôi mời khách mời là những người đã đăng ký tham gia chương trình. Nếu quý vị muốn, hãy đăng ký vào cái link bên dưới. Như quý vị đã biết, chương trình của chúng tôi là 9 vị nghệ sĩ ngồi trên đây sẽ cùng đưa ra những câu trả lời để những khách mời ở dưới tin hay không tin. Và chúng tôi luôn muốn quý vị có thêm được nhiều tiếng cười, nhiều sự hạnh phúc. Thế nên chúng tôi luôn tạo ra sự luân phiên trong chương trình. Thay đổi để chi? Để quý vị có thêm nhiều màu sắc mới và thêm nhiều nụ cười mới. Tuy nhiên, nòng cốt chính của chương trình, những con người thân quen thân thuộc vẫn phải có. Xin giới thiệu tới quý vị Lê Dương, Bảo Lâm. ST Sơn Thành. Thưa quý vị, chúng ta cùng chào đón Khả Như. Chúng ta cùng chào đón Buka. Thưa quý vị, vỗ tay nồng nhiệt cho sự trở lại của Lâm Vĩ Dạ. Vỗ tay nồng nhiệt cho Hoàng Phi. Duyên dáng và trẻ trung, xin giới thiệu Chris Phan. Cô giáo Khánh. Khánh Gugu. Trời ơi, khủng khiếp. Cô gái trẻ đầy nữ tính Miss Thi. Hôm nay là có nhiều bạn trẻ mới là Khánh nè, Miss nè, Rít nè, là ba bạn mới. Dạ. Trẻ. Lâm Vĩ Dạ là sự trở lại. Dạ vâng. Bởi vì Lâm Vĩ Dạ kẹt lịch trình nên hôm nay mới trở lại được, thưa quý vị. Em thắc mắc là nãy Lâm vô, Lâm đeo cặp táp rồi Lâm ký là sao em chưa hiểu. Hai đứa chung công ty hả? Dạ đúng rồi, đây là trợ lý nói cho vui trợ lý. Ôi, Chris Phan, trợ lý của anh Lâm sẽ bán được 1 triệu đô hả? 1 triệu đô. 1 triệu đô, 1 triệu đô. Bằng công việc, bán hàng online và bán bảo hiểm. Rồi chết nha. Bây giờ thứ tự ra, Miss xong tới Khánh. Dạ. Người này phải hát một bài hát có tên người này liên tục như vậy. Chết trời, chữ Khánh sao hát anh? Có. Miss chết em. Trời ơi, chết bài em. Bài tin rít hết á. Em chọn rồi, không có bài tin rít hết. Vậy nói tên thiệt Không đi. cần phải là cái nghệ danh, nickname cũng được, tên thật cũng được, tên ở nhà cũng được. Đầu tiên, Missy. Hay quá, chữ Khánh hát gì anh? Khánh Hả? Thành cái Khánh bài. Thành. Nickname Khánh là gì? Cô giáo Khánh. Cô giáo em người xinh xinh, cô hay cười mắt cô long lanh. Rồi đó anh. Là cô giáo Khánh. Được. Để coi Khánh sẽ hát là Buka hay là Cẩm Thơ nè.
Em không là nàng thơ, Hay quá. anh cũng không còn là nhạc sĩ. Bà dạ hát sao? Tình này nhẹ như gió. Em bắt hơi cao hả? Cao à? Là chiếu, Chiếu. là chiếu. Lên vai xuống. Lại nè. Em không là nàng thơ, anh cũng không còn là nhạc sĩ mộng mơ. Tình này nhẹ như gió, lại chiếu lên tim ta những vết hằn. Hai bữa đây. Thôi. Chú ca. Dạ. Như Hát về cả Như. Quá dễ. quá dễ. Mây buồn trôi qua. Mây buồn trôi. Sao vậy Khánh? Không, ý là em thấy May nó buồn em cũng Khánh buồn ơi, theo. em lịch sự đi, Bu đang hát mà hát đi. Dạ. Em mới tới đây mà em vậy đó. Ok. Mọi người đã quá quen với chuyện này rồi. Hát đi con, hát đi. Mây buồn trôi mãi, trôi về nơi xa. Hay quá Bu ơi. Mây cũng tiếc nối tình chúng ta những ngày qua. Chưa có dừng. Mây buồn tha thiết, áng mây trôi đi lặng lẽ. Chị hát vô tri. Như đâu? Hát Cái bài đó đâu chị? Cái bài dường như ta đã rồi, không có như ta. Thôi vậy nè, hát bài hình như trong từng tia nắng có. Được rồi. Dường như trong từng tia nắng có nét tinh nghịch bạn trai. Dường như trong từng hạt mưa có nụ cười duyên bạn gái. Không có Như. Dường như trong từng tia nắng có thấm lên trong từng tiếng ve. Dường như trong từng hạt mưa có dòng lưu bút động lại. Bu ca, chị rời khỏi chương trình là tại vì chị quá sợ giọng hát của em đó Bu ca. Sao hôm nay chị quay lại? Tại vì chị nghe nói hôm nay không có hát mà cuối cùng cũng có hát. Rồi cả Như hát Lâm bây giờ. Có con chim vành khuyên nhỏ dáng trông thật xinh tươi thế, gọi ra bảo vâng nghe thêm ngoan nhất nhà. Yeah. Chào Mao, dạ chào hát. Chim gặp cô Sơn ca, chào cô. Chim gặp anh Tích Trè, chào anh. Chim gặp chị Sao Nâu, chào chị. Hay chưa? Hay quá. Lâm bây giờ hát Lê Dương Bảo Lâm. Anh Dương Lâm Đồng Nai đã chinh phục ước mơ đời mình. Hết rồi. Rít rồi, bài gì rít gì? Rít Phan. Rít Phan. Tên thiệt là gì? Thế thiệt là Nó không cho công bố anh. Công bố đi. Không giấu gì mọi người. Rít nó tên là Thanh. Thành quá vậy. Màu thiên thanh gặp anh chiều hò hẹn màu hoa trà em nói đời người thương, em đời người thương. Hết rồi Thanh. có Thành à? Rồi, cái bài Rít hát gì mà bài nó hoặc Phi. Phi dễ Quá ẹt dễ. luôn. Quá dễ. Bố là tất cả có Phi Thuyền đó. Đúng Không rồi. thuộc, không thuộc. Bố là tàu lừa, bố là xe hơi, bố là con ngựa em cưới em chơi, bố là thuyền nan cho em bước sông, bố là sông rồng cho thuyền em bơi. Gì vậy? Phi chỗ nào? Phi chỗ nào? Bà giả đề xuất. Bà giả đề xuất. Nhông nhông mới có. Nhông mới có Phi. Trời ơi. Lọc cà Lọc cà nhông nhông nhông. Lọc cà nhông nhông nhông. Nhông Nhông cha là con ngựa để cho em vui cưỡi trên lưng. Nhông cha mệt quá. Con không biết. Đúng rồi. Giỏi. Thôi bố có hỗ trợ được bài nào không? Bài gì? Cái bạn Sơn Tinh này khó vô quá. Thật xanh Lý Thông. Cái bài mà đàn kêu tích tình tan Đúng đó rồi, hả? đàn kêu tích tình tan hát đi. Thạch xanh đánh tình tan. Đàn kêu Chú ở dưới hẹn mà nhậu gì à? Hết. Đâu phải đâu, đàn Không, thiệt đó khó, bài này khó lắm. Sơn công trai như núi Thái Sơn, mẹ như nước trong nguồn thị. Bài đó được. Cái đó ca dao. Khó quá. Khó quá là đá. Cảm ơn cho phần hát không vui vừa rồi. Cảm ơn. Đúng rồi, chắc chắn. Không bạn hát bài biết đi. Ti biết công ty. La không biết cái lời. Nó vậy hoài đó chị. Vậy hoài luôn á. Chương trình nó vậy đó. Chị thấy làm sao? Hỏng cả một chương trình. Mình vẫn giữ như cũ đúng không mọi người? Mình vẫn giữ thái độ như cũ với Đúng lại rồi. FT, ok. Và bây giờ vỗ tay đồng nhiệt. Chương trình xin được phép bắt đầu. Thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay chúng tôi chào đón sự mới lạ đến từ ba nhân vật
mới, đó là Miss Thi, Chris Phan và Duy Khánh. Và thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay cũng sẽ có một sự mới lạ đến từ hai người chơi đầu tiên. Xin giới thiệu Anh Thư và Hùng Trí. Rồi mời cô gái xinh đẹp giới thiệu trước nào. Dạ xin chào anh Trường Giang và xin chào các anh chị cùng các bạn đang có mặt ở trường quay và ekip. Em tên là Vũ Anh Thư, hiện tại đang là sinh viên của trường Đại học Hoa Sen ngành truyền thông. Hello. Rồi Trí sao cưng? Phải Dạ không? chào mọi người, em là Lý Hùng Trí, em đến từ trường Đại học Hoa Sen, ngành em học là marketing. Dạ. Mấy tuổi? Dạ 18 tuổi. Trời, nhỏ xíu vậy? Thấy chị Như sao? Dạ. Giống má em. Dạ, tôi giận thì sao? Không có vậy nữa. Chị Như dễ thương. Đó. Dạ. Em thấy bạn không có dám nhìn Mà mặt chị bạn khen không có dám luôn nói á. thẳng là bạn không có nhìn Cúi mặt xuống luôn á chị. mèo bạn nói luôn á. Hả? Giận sao? Mạnh dạn lên em, nói thiệt đi không sao đâu. Dạ chị Như dễ thương. Dễ thương. Coi kìa. Dễ thương lắm. Thấy anh Lâm thì sao? Anh Lâm đẹp trai. Trời ơi. Bây giờ mình sẽ có một cái vấn đề đầu tiên là sẽ chọn ra người chơi trước. Hai bạn sẽ giải quyết như thế nào? Dạ cho chị chơi trước. Nhường với chị. Dạ. Hay quá, xuất sắc. Cảm ơn em. Em nghĩ là em nên dành cơ hội cho mấy anh chị mới tới, em chọn chị Miss Thi ạ. Sao mà dễ thương như vậy? Ủa? Hay quá, cảm ơn em. Minh Thi. Dạ. Đầu xuôi đuôi lọt Cố nha. lên nha. Có cần hỗ trợ không ạ? Dạ hỗ trợ. Hỗ trợ kìa. Vòng đầu tiên xin được phép bắt đầu. Go. Câu hỏi dành cho Miss Thi. Trời ơi Thi ơi, Dạ. hỏi cái này mà hỏi Thi là đúng luôn. Chết rồi. Thi dạo này đó, Dạ. Thi quan tâm tới ca sĩ trẻ nào? Dạ em quan tâm ca sĩ trẻ, em quan tâm nhiều lắm anh. Chắc là những gương mặt nổi trội đi ha. Ví dụ? Dạ Jack rồi có Câu hỏi dạ, thuộc về track. hay quá. Trong MV Lay là lầy để được ở bên nhau, track đã làm gì cô gái? Trời ơi, Dễ luôn. thì chắc là mình đã coi MV đó rồi và mình cũng đã reaction cái MV đó luôn rồi. Thì cái đoạn cuối á là cô gái đó, cô bị những cái kẻ giang hồ đó bắt lại một lần nữa. Thì thực ra là lúc đó là Jack đã làm một chuyện để hai người được ở bên nhau. Đó là Jack đã đánh cô gái một cái và hỏi: em à, anh đã cứu em thêm một lần rồi, tại sao bây giờ em lại để bị bắt thêm một lần nữa, để bây giờ hai đứa mình ra cái nông nổi này? Thì đó là nội tâm nhân vật nghĩ vậy thôi. Thì cái hành động mà chàng trai mà Jack làm nó rất là đơn giản, tại vì cái hình ảnh đó là nó ở trên một cái núi, nó trên một cái bờ sông, nó có một cái đường đèo giống như là núi mà bờ sông là sao? Dạ, bên trên này là núi nhưng mà cái phía dưới này nó là biển dài sông quá sông Em á. tả cái hòn Nông Bộ hả? Không, nó giống vậy á anh. Bởi vì cái đó nó có núi và ở dưới nó có sông, thế nên là Jack quyết định để cho hai người mãi mãi bên nhau. Thì Jack đã ôm cô gái và nhảy xuống dưới sông. Cái vấn đề nằm ở chỗ là bé coi MV đó chưa? Em có coi một lần nhưng mà tại vì các MV của Jack nó có cái style kiếm hiệp giống nhau ấy, nên là em hay bị lộn, em không biết là em nhớ có đúng cái MV hay không. Tại vì MV Đom Đóm, MV La La Lay sau đó nó cũng cái style giống nhau, em không biết là em có nhớ nhầm cái chuyện chị Miss Thi mới nói là nó thành cái MV trước hay Thế không. thì Miss Thi nói là ôm cô gái và nhảy xuống sông đúng không ạ? Dạ thôi em đổi đáp án nha. Trời ơi thiệt lương lẹo Đó quá. là chị nói cho em nghe thôi. Thì cái đáp án cuối cùng á là để hai người ở bên cạnh nhau thì Jack đã quyết định cắn cổ cô gái ấy. Làm gì? Mắt cà rồng á. Cắn vào đâu? Máu á. Cắn vào đâu? Đã cắn vô cổ. Trước đó Jack còn hỏi một câu là em có tin anh mãi mãi không? Cô gái nói em tin anh. Cắn cổ cái. Đáp án cuối cùng là Cắn vào trái cổ. Cắn vào cái cổ đây thôi. Cái cổ. À bên trái của cái cổ. Đúng rồi, chứ không phải là cái trái cổ. Bên trái. Dạ đúng rồi. cắn vào cổ. Xin hỏi Vũ Anh Thư tin hay không ạ? Dạ em chọn là tin. Tin chị Miss Thi. Tin Miss Thi rằng là Jack trong MV lấy đã cắn vào cổ gái để bên nhau suốt đời. Đây là một sự lựa chọn chính xác. Hay đó. Như vậy là một dấu X
đầu tiên đã thuộc về Vũ Anh Thư ở vị trí của Miss T. Chúc mừng. Chị? Dạ, em chọn ST Sơn Thạch. Dạ. Chọn ST. ST là một người rất là biết nhiều kiến thức. Dạ. Thông minh trong chương trình này. Hy vọng anh đừng có nói không thật nha. Không có gì anh biết là sẽ nói, còn cái gì anh không biết thì anh cũng sẽ nói. Anh nói gì? Anh mới nói gì anh? Theo thống kê của công viên Walt Disney trên toàn thế giới, mỗi năm công viên thu về được 18.000 món gì bị du khách bỏ quên. Wow. 18.000 qua Disney. 18.000 món trên toàn thế giới. Nếu như mà em đi Disney là em sẽ bỏ quên cái não của em ở đó. Tại vì em là hay bỏ quên não lắm mà. Không ạ, bình thường này là món hiện vật. Anh Giang với bé mới trao đổi một câu chuyện là anh thông minh mới được chọn đó. Trả lời cái đàng hoàng vô. Hay bỏ quên não. Nghiêm túc. Rất là đơn giản à. Đi Disney nắng lắm nên là người ta hay đội nón. Mà đội nón thì sao? Đi chơi mà chơi những cái trò chơi mà kiểu như là tàu lượn cao tốc đó ạ. Thì hay người ta hay bỏ nón ra hay là bỏ dép ra. Thì thường là người ta hay để quên lại. Đôi dép thì người ta nhớ, nhưng cái nón người ta hay quên. Thống kê thì là 18.000 đúng không anh? 18.000 món. 18.000 cái đó là cái nón người ta bỏ quên. 18.000 cái nón là nó khủng khiếp lắm đó nha. Cái dù á, tại vì cái nón á mình đội lên đầu có nhiều khi mình đội nón hiệu nữa, mình xếp lại bỏ vô cái giỏ mình cũng có thể, hiểu không? Mình giữ kỹ hơn. Còn cái dù á là mình cầm trên tay nè, cái xong cái mình chơi dướng díu á, đôi khi mình bỏ hả? Cái dù cũng hợp lý luôn. Em có đi Disney thì em thấy nó có 2 khu. Một cái khu là để đi du lịch, đi chơi, đi mua, đi ăn, rồi đi coi con này con kia. Còn một cái khu như ST nói là khu vui chơi. Trong đó người ta bán rất là nhiều nón của Disney. Đúng rồi, cái nón nên người ta có thể thử đội hoặc là người ta mua cái không. Em thấy không hợp lý, tại vì nếu mà người ta đã bỏ tiền ra để người ta mua thì chắc chắn là người ta sẽ trân quý cái nón đó lắm, tại vì rất là không, hiếm khi nào cái nón cũ của mình á. À là mình mua cái nón mới, mình quên cái nón cũ hả? Vậy thì đáp án cuối cùng của ST là đáp án cuối cùng của ST là cái nón. Tin hay không ạ? Dạ theo con là không ạ. Không tin ST. Dạ. Vì sao? Tại vì giống như anh Di Khánh giải thích ra thì với lại chị Buka giải thích ra thì cái nón Disney là nếu mà mình mua là cái vật kỷ niệm mình sao mình bỏ quên ở đó được. Cái nón cũ. Bỏ cái nón vô giống như là dạ thì cái nón cũ giờ chị Buka có nói là thì lỡ là nón hiệu không lẽ người ta bỏ lại. Không phải ai cũng đội nón hiệu đâu em. Nhưng vô đó chơi cũng phải có tiền à. Thí dụ mắc kia thì nó hợp lý hơn. Em nói là không tin ST vì nghĩ rằng không thể nào là cái nón. Dạ. Là một sự lựa chọn. Không chính xác. Một dấu ít nữa thuộc về Vũ Anh Thư. Xin chúc mừng. Đáp án là cái nón. Theo thống kê mỗi năm công viên Walt Disney trên toàn thế giới thu những món đồ du khách để quên nhiều nhất là 6.000 chiếc điện thoại di động, 3.500 máy chụp hình và 18.000 chiếc nón. Trời ơi. Mà cái nón đúng thiệt anh là chùm quên nón. Ủa là anh Giang hay bỏ quên nón hả? Anh bị hoài. Hèn gì giờ anh cắt tóc y chang cái nón. Y chang đúng không? Rồi đất ơi, bây giờ khỏi bỏ quên đó anh ha. Vũ Anh Thư thân mến. Dạ ơi ạ. Mình rất may mắn. Hiện tại đã có 2 dấu ít. Thì lựa chọn cuối cùng sẽ là Dạ đúng rồi, anh xin lựa chọn anh Hoàng Phi ạ. Hoàng Phi. Trời ơi, câu này khó nha Phi nha. Áp lực anh. Câu này khó Phi ạ. Khó hả anh? Khó. Anh là cũng hay đọc lắm á, nhưng mà đến giờ này anh mới biết cái này. Vì có những cái nó thuộc về địa phương á, mình không biết. Ở nước Anh. Ở nước Anh người ta sử dụng từ ha ha để gọi tên cho vật gì? Ha ha, thực ra đó là một cái từ chỉ ra cái sự vô tri. Em có thấy mỗi lần lên mạng mà ai đăng hình gì vô nó lại cười ha ha, cái nụ cười nó vô tri, nó nét làm cười truyện tranh ảnh hưởng tới tâm lý lắm đúng không? Ha ha, người ta sẽ gọi thế cho xe hơi. Ở nước Anh cái từ gọi là tiếng lóng anh. Tiếng lóng á. Như vậy là excuse me, I buy ha ha. Là tôi mới mua chiếc xe hơi đúng không? Tại vì ở nước Anh đường rất nhỏ cho nên những cái xe chạy ở đó nó cũng nhỏ nữa và nó tạo ra cái niềm vui cho những người chạy xe đó. Là khi họ chạy xe họ cười. Họ dùng cái từ đó là cái tiếng lóng cho từ xe hơi. Ủa là tự nhiên cái còn đi xe đạp kêu hi hi. Ủa tự nhiên lên xe cái đang cố gắng hỗ trợ nè, hỏi gì sao có vậy? Dạ. Bây giờ anh biết á thì anh nói anh biết, anh không biết thì anh nhờ mọi người giúp đỡ chứ đừng có nói khùng nói điên.
Ồ, cái câu của anh đang căng thẳng lắm. Bây giờ có biết không? Không biết thì mình đẩy lên trên tập đoàn ở trên. Dạ biết. Gì ạ? Theo dạ biết hình như ha là gọi là để chỉ chiếc taxi á. Khi mà người anh họ đón taxi ở ngoài là họ sẽ vẫy gì không? Ví dụ nhậu xong xỉn về đó con ha please. Vậy hả? Không, em đổi đi, em có đọc báo em nhớ rồi, chị Dạ nói em nhớ rồi. Là taxi á chứ không phải là xe hơi đâu. Taxi chắc đó. Taxi. Ha. Bu, anh nhớ rồi. Cái gì? Ha được dùng để thay cho xe buýt màu đỏ. Xe buýt. Đúng rồi. Ở bên đó có nhiều cái xe buýt màu đỏ đỏ. Đúng rồi. Đúng anh. Xe buýt. Chốt đi rất anh. đặc trưng của nước Anh. Đáp án cuối cùng là Xe buýt. Xe buýt màu đỏ ấy à? Đúng rồi. 2 tầng đúng không? Đặc trưng của nước Anh. Tên hay không ạ? Em cũng xem phim khá nhiều và em cũng xem mấy cái phim mà người ta nói giọng anh nhiều á. Giọng anh là giọng anh là nó là British accent á, là đúng rồi. Exactly. Yes, exactly. Dạ thì em cũng có biết một số văn hóa thì em thấy cái xe buýt và taxi là những phương tiện rất là phổ biến. The red bus. Nó giống tiếng Tây Ban Nha đồ. Đang nói tiếng địa Trung Hải. Dạ thì khi mà em xem á là thường phim người ta sẽ dùng những cái tiếng lóng của họ rất là nhiều, mà theo như cái kiến thức em biết thôi, thí dụ sau này nếu nó sai thì em sẽ bổ sung thêm, nhưng mà theo như kiến thức em biết thì chưa bao giờ em gặp là người ta gọi cái đồ vật là taxi hay xe hơi hay là xe buýt là ha hết. Thì em nghĩ là nó sẽ là một cái đồ vật nào đó nó cụ thể hơn và ít được trình chiếu trên phim hơn là xe buýt, xe taxi. Cái thì nghệ sĩ chúng tôi cũng là con người thôi mà, có cái chúng tôi biết, có cái chúng tôi không biết chứ. Mà chúng tôi biết chúng tôi nói thật, không biết thì nói đi nói khùng vậy thôi. Không tin Hoàng Phi. Dạ đúng, em không. Tại sao nãy Kim tin giờ tới anh em không tin có cái sự gì ở đây nè. Anh nhìn cái mái tóc anh là không tin rồi. Đúng rồi. Nhìn cái mặt không tin Hoàng Phi vì ha không phải là chỉ về xe buýt hay xe hơi, đó là ý kiến của Vũ Anh Thư. Đây là một sự lựa chọn. Nếu chính xác là người chiến thắng và mình đợi người chiến thắng ở cặp sau để mình đấu với họ. Nếu không chiến thắng là một dấu O dành cho mình. Khả năng đó không cao. Không tin Hoàng Phi. Chính xác. Câu trả lời là ở nước Anh người ta sử dụng từ ha để gọi tên cho hàng rào. Hàng rào. Ha lần đầu tiên xuất hiện vào năm 1709 trong cuốn sách Lý thuyết và thực hành làm vườn. Cái tên ha bắt nguồn từ ảo ảnh mà những bức tường tạo ra, đó là con mương và bức tường được che giấu kỹ đến mức gây bất ngờ cho ai đó lại gần đến mức phải thốt lên Ủa sao vô lý vậy? Có những điều mà nó thuộc về cái phạm trù mình không hiểu được. Nãy giờ mình có chơi không? Dạ không. Hả? Chưa chơi dạ, anh. Không à. Chưa chơi hả? Dạ. Giao lưu tí nữa anh, nãy giờ mau trống vắng quá. Bé này á là đã từng tham gia chương trình Nhanh Như Chớp với Trường Giang rồi. Lúc đó Trường Giang mới hỏi là sao, cuộc sống sao? Dạ con có người yêu rồi. Đó thì mới hồi nãy gặp trước phim trường nè, chuẩn bị quay á, chú lát đừng hỏi gì về người yêu. Hỏi sao vậy con? Chia tay rồi. Thấy thương quá vậy. Thôi mà đừng gì ơi giờ khóc thôi. Thua buồn khóc chứ không phải chia tay buồn khóc. Dạ. Tin nhắn cuối cùng của anh nhắn cho mình là gì? Dạ con quên rồi. Vậy tin nhắn cuối cùng mình nhắn cho người ta là gì? Con cũng quên luôn rồi. Vậy là em biết rồi, bạn này bị block rồi. Là không có được coi lại được nữa. Coi lại được gì nữa đâu. Không có coi lại được nữa. Thôi bị người ta block không có gì buồn em ơi. Thực ra là bây giờ anh khuyên nè, chú khuyên nè, mình 18 tuổi, tất cả mọi cái điều đó hãy cứ coi nó là một cái điều nó sẽ đến trong cuộc đời mình. Còn việc của mình bây giờ là phấn đấu và vươn lên, thấy không? Không có khóc than gì mấy chuyện đó. Con đâu có khóc đâu. Em thấy nãy giờ bé là đang vui luôn á. Đúng rồi, bé rất mạnh mẽ. Anh nói hồi tao mới khóc á. Mà anh cứ sấy hoài. Mình có đau khổ gì trong tình yêu chưa? Trời ơi, em nói không đi em.
Dạ, chuyện tình cảm của em ạ, em tập trung công việc, học hành các thứ nhiều hơn nên cái đó em chỉ để một phần nhỏ thôi. Dù nó có bị gì thì em cũng sẽ lấy những cái khác đắp lại. Hay quá à. Hay quá, bé này đi chơi hoa hậu luôn á. Ứng xử giỏi. Bé này hai em đoạt giải A ứng xử hoa hậu phường 7 quận Phú Nhuận. Bao lâu rồi không nhắn tin cho cô ấy? Hãy cứu thằng bé đi. Anh Lâm cứu thằng bé đi. Em đi về, chị dẫn cho con bé về đi. Còn quá trẻ mà. Rồi chúng ta ra về với phần thưởng là 4 triệu đồng. Cặp đôi tiếp theo chính là Thư Lương và Hữu Trường. Wow. Thưa quý vị, mời bạn gái giới thiệu trước ạ. Em chào các anh chị, chào anh Trường Giang, cũng như là chào các khán giả đang có mặt ở trường quay. Em tên là Huỳnh Thị Thu Lương. Năm nay em 25 tuổi, hiện tại công việc của em là nhân viên kinh doanh cho một hãng xe ô tô. Nhân viên bán xe hơi nha mọi người nha. Bán xe hơi. Rồi mời bạn trai giới thiệu ạ. Dạ, em chào anh Trường Giang, em chào các anh chị, em chào quý vị khán giả ở trường quay, quý vị khán giả đang theo dõi qua màn ảnh nhỏ. Em tên là Hữu Trường, hiện tại thì em đang là nhân viên marketing của một kênh thương mại điện tử ở Việt Nam. Sở thích và đam mê lớn nhất của em đó chính là ca hát ạ. Ca hát? Hát tặng bài đi ạ. Thích thì hát ạ. Em hát thì cũng không có hay lắm nhưng mà em muốn em có muốn song ca đúng không? Em muốn song ca dai à. Bu ca. Chị Bu ca. Mọi người hát chung với em luôn thì càng tốt ạ. Ở đây chỉ có một người hát chung với em là Bu ca thôi. Bu ca. Người ta cứ nói đừng quá tin, người ta cứ nói đừng quá thơ. Tình yêu dẫu có cũng chỉ là giấc mơ trong mỗi cuộc đời. Đừng nên cố gắng tìm thấy nhau, đừng nên cố bước cùng nỗi đau. Thưa quý vị thân mến, chúng ta đang tình yêu dẫu có tự tìm đến với ta trong đêm tối cô đơn. Cái gì vậy? Em muốn chụp cái nón bảo hiểm lên đầu gì ghê. Em luôn cho rồi. Sợ à. Thấy một bài song ca rất là hay mà mọi người. Rồi. Bây giờ mình nhường cho bé gái nhé. Dạ ok. Rồi, bạn gái sẽ là người chơi đầu tiên. Mình sẽ chọn vị trí nào? Dạ. Anh Lâm Chu Xin. Anh Lâm Chin Su. Ủa, anh Lâm Chin Su hả? Cái gì? Hay quá Lâm. Anh Lâm Chin Su. Đây, anh giới thiệu sơ lược. Hàng dưới là những bạn trẻ. Trẻ hoặc Phi mà trẻ. Mới bước vào đời. Phi sinh năm 2003. Well, 2003, well. Buka 1985. Ủa, hơi lâu rồi anh. Ủa sao em sống hơi lâu vậy? Đó, Rich Fan mới đẻ hôm qua. Còn vàng ở trên là có chị Ba Tương ớt, anh Bảy Trinh Xu. Ở trên có con bé nữ tính Missy. Bé nữ tính. Đó. Nam thần Duy Khánh. Dạ, nam tính luôn, nam tính. Với lại Achima Lâm Vĩ Dạ. Em chọn vị trí nào? Dạ, bây giờ em xin phép được chọn Achima Lâm Vĩ Dạ. Thưa quý vị, vòng 2 bắt đầu. Ê. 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 Câu hỏi này chúng tôi hỏi về Singapore. Ở Singapore, chỉ cần bỏ ra số tiền khoảng 12 triệu đồng, bạn đã có thể thuê một đội thanh niên cơ bắp đến nhà để làm gì?
Tức là lực lượng đó cỡ Lê Dương Vũ Lâm trở lên, nhưng mà nam tính hơn nhiều. Vâng, chúng ta đều biết đất nước Singapore là một đất nước rất phát triển. Và để có một đất nước phát triển như vậy thì tất cả những người dân phải đi lao động, phải đi làm việc rất là cực khổ và mất rất là nhiều thời gian, không có thời gian chăm sóc cho bản thân, không có thời gian giải trí. Thì người ta có thể bỏ ra được một khoản cái gì vậy? Bún miếng này hay rớt nhiều. Đang nói nghiêm túc. Ta chưa có quăng miếng, đang nói chuyện mà. Rồi chị nào mắc cười là Hứng nha. Không có mắc cười ở đây. Thì người ta bởi vì quên luôn rồi. Lại từ đầu chị. Rất cực khổ, người ta đi làm rất cực khổ. Người dân đi làm rất cực khổ và vất vả thì có những cái dịch vụ giải trí rất là thiết thực. Khi mà chúng ta chỉ cần bỏ ra một số tiền, một khoản nào đó thôi, thì chúng ta có thể thuê được một đội ngũ cỡ 4-5 anh cơ bắp lực lưỡng đến nhà chúng ta và đút cơm cho mình ăn nè, tắm rửa cho mình. Đút cơm cho mình hả? Tắm rửa luôn hả? Tắm rửa cho mình. Cái đó là người thực vật không, mình được hưởng thụ như một vị hoàng hậu gì đó. Vị hoàng hậu. Dạ, mong ước là ở đất nước mình cũng nên có dịch vụ như vậy để phục vụ các chị em chưa chồng ở đây. Không có nhu cầu đi làm vất vả về có người phục vụ đó. Và ngoài ra thì họ còn nấu ăn cho chúng ta ăn nữa. Muốn ăn cái gì là nấu hết. Em thấy nó không hợp lý. Em thấy nó kiểu rất là cái thông tin chị Dạ đưa ra rất là bị sáo rỗng. Sao? Khánh phát biểu nào? Dạ, tại vì em thấy là nếu mà thí dụ mà người ta tới người ta nấu cơm, người ta giặt giũ hay người ta chăm sóc cho mình đó thì đâu có nhất thiết phải là kiểu body lực lượng 6 múi nào đâu. Nhưng mà cái hình ảnh mà body lực lượng 6 múi, mồ hôi nhễ nhại, nấu ăn dọn dẹp dọn lắm. Nó làm mình cảm thấy rất thoải mái. Dạng như là xào rau cái mồ hôi cái... ghê quá. Không, tại vì vậy nè, em nghĩ là Singapore rõ ràng là một cái nó không phải nó nằm ở trên một cái đảo thì nó sẽ có những cái đợt gió mạnh thì có thể là sẽ bị bung mái nhà hay là ảnh hưởng đến cái gì đó thì sẽ cần đến những cái người lực lượng để mà họ chống dột. Nhưng mà ở Việt Nam cái chuyện đó rất là rẻ, có nghĩa là cái giá trị nó sẽ không bằng. Nhưng mà ở cái câu hỏi này gọi là chỉ tốn có 12 triệu đồng thôi, cho nên là cái đáp án là sửa nhà hay là này kia thì suy nghĩ là nó không có hợp lý. Tại vì đó là chính sách nhân đạo. Trời ơi, chính sách nhân đạo. Ủa, cái chính sách đó ở đâu? Thế thì cái chính sách đó phải nhân đạo với đúng người. Ví dụ như Khả Như mới là chính sách nhân đạo nè. Dạ, chứ làm bị Dạ là em thấy sai trái. Sai trái. Đáp án của Dạ là cuối cùng là gì? Là nấu ăn à. Nấu ăn. Nấu ăn. Tin hay không ạ? Em thì em cũng nghĩ theo ý kiến của hồi nãy có anh chị nào nói là thuê về để mà giúp những công việc nặng một chút xíu. Dạ, hợp lý hơn. Dạ đúng rồi, em thấy như vậy là hợp lý hơn. Thế thì em xin chốt đáp án là không tin Achima. Không tin Achima. Trời ơi, Achima không tin á. Thư Lương không tin Achima. Chính xác. Có ai biết đáp án thật sự không ạ? Lau nhà, dọn dẹp nhà cửa. Chính xác là dọn dẹp nhà cửa. Chỉ cần bỏ ra số tiền từ 313 tiền đô Singapore đến 522 tiền đô Singapore, là từ 7 triệu mấy tới 12 triệu mấy đó, bạn đã có thể thuê một đội thanh niên 6 múi cơ bắp cuồn cuộn đến lau chùi nhà thôi. Ủa, nhưng mà ý là tại sao phải là 6 múi mới lau chùi nhà được? Dịch vụ người ta anh. Thay vì cái một người bình thường thì người ta làm ra một dịch vụ là 6 múi đẹp trai thì cái thẩm mỹ thú vị hơn. Ví dụ bây giờ em ngồi cái bên người đẹp em thích hơn là ngồi cái bên người không đẹp, đúng không? Bây giờ bên phải em làm thích hơn là bên trái em thích hơn. Hai bên, không hết bên nào. Hay thích đầu dưới nè, hay thích đầu dưới nè. Gì vậy anh? Dạ không, thì em nghĩ là em ngồi một mình được rồi ạ. Đó. Dạ. Như vậy là chúng ta chính xác. Dấu ít đầu tiên dành cho Thư Lương, vị trí làm bị dạ. Bây giờ là Hữu Trường, xin mời chọn vị trí. Em xin được phép chọn anh Lê Dương Bảo Lâm ạ. Lê Dương Bảo Lâm.
Wow. Lê Dương Bảo Lâm thân mến. Dạ. Khi đến trường quay này em đi bằng phương tiện gì? Dạ em đi bằng ô tô. Ai chở em? Chị Bích Phượng là mẹ em 50 mấy tuổi. Em thi bằng lái bao nhiêu lần rồi? Dạ trên hàng 3. Trên hàng 3 mà vẫn chưa đậu. Dạ sắp tới đậu. Câu hỏi liên quan tới vấn đề chúng ta vừa bàn tới. Cụ bà Cha Cha Chun ở Hàn Quốc đã lập được kỷ lục thế giới vì làm điều gì 960 lần. Trời ơi, 960 vậy là lần. nãy giờ giao lưu rồi có câu trả lời luôn rồi. Rõ ràng. Thi bằng lái. Dạ đúng rồi, thi bằng lái. Ai mà thi bằng lái 900 mấy chục lần trời. Dạ Trời có. ơi, cái luật bên đó thi tới mãn đời anh. Đúng rồi, là cái chị đó chị thi hoài chứ không có đậu. Em cũng không biết chị luôn. Nhưng mà sau cái vụ của em á thì có những người ta khịa em, ta nói Bảo Lâm nhầm nhò gì với cụ này, thì có đăng lên thì là cụ thi hoài mà cứ rớt hoài. Cuối cùng là gần cả 1000 lần đó mới đậu. Rồi có một cái nhãn hàng gọi là cái xe hơi tặng cho cụ một chiếc xe hơi luôn. Như là tri ân cụ, chúc mừng cụ. Thiệt không ạ? Thiệt. Không, cái này em có đọc qua rồi. Em có đọc lúc mà người ta khịa anh Lâm á. Em có thấy comment ở dưới nhiều lắm. Đúng rồi, là đăng cái cụ đó lên xong rồi táp em vô. Có một thằng em nó cũng khịa em nữa. Khít đăng gì? Dạ em đăng là ai mà học dở lắm thì mới thi đi bằng lái không đậu thôi. Mà nó đăng hình em lên. Thấy lòng Lâm, chỉ có chị thương em. Chị nhắn tin ủng hộ em. Đúng rồi, chị Như nói thôi Lâm ơi, bây giờ em đừng có đi thi nữa, chị cho tiền em mướn tài xế mãn đời luôn, đừng làm phiền cộng đồng mạng nữa. Dạ chị Như có hứa như vậy. Quá mệt anh. Còn em chỉ vô thả ha ha thôi à. Ha ha ha. Em chỉ không có thả ha ha mà em comment luôn. Comment sao? Ha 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 rất dài. Là cái hàng rào đó, ha ha là cái hàng rào đúng không? Đáp án cuối cùng là thi bằng lái à. Tin không ạ? Mà em biết câu chuyện này không? Dạ không. Dạ em chọn là bây giờ bị gạt nha. Không tin ạ. Không tin ạ. Không tin. Trời ơi. Chết rồi. Thì hữu trường là không tin. Bởi vì bạn ấy nói là chắc không có chuyện đó đâu. Em nghĩ là cũng có thể, nhưng mà sao không biết linh tính cho là linh tính cho rằng là đừng tin Lê Dương Bảo Lâm. Không phải không tin cái đáp án đó, không tin đáp án. Không tin Lâm. Và đây là một sự lựa chọn. Sai lầm. Trời ơi. Không chính xác. Tại sao không tin tụi chị những con người mà chị đã nói là thi tới mãn đời mà em không tin gì. Mà không phải ai cũng có kinh nghiệm rớt bằng lái như anh Lâm đâu mà không tin. Câu hỏi ở đây nó có sự liên kết với nhau. Đúng vậy. Không phải đơn thuần mà hỏi Dương Lâm câu đó. Đây, cụ bà Cha Cha Chun. Các bài kiểm tra lý thuyết đều thi trượt. Còn phần thực hành thì rất mượt mà. Sau đó bà đã được một hãng xe tặng cho chiếc xe hơi. Đúng rồi. Hay quá Lâm ơi. Cái phần thực hành thì nó dễ. Còn lý thuyết là phải học thuộc. Mà lý thuyết là người lớn tuổi học sẽ khó hơn người trẻ. Đơn giản vậy thôi. Trí nhớ họ không còn minh mẫn như xưa. Một dấu ít nữa đã thuộc về Thứ Lương. Xin chúc mừng. Nếu mình chọn Hoàng Phi và chắc chắn phải chọn Hoàng Phi. Và nếu trả lời chính xác ở vị trí Hoàng Phi cũng là người tiễn một bé về. Tiễn một bé nam về. Khả năng bây giờ tiễn một bé nữa. Đừng run như vậy. Bình tĩnh lên người ta mới tin mình chứ. Lựa chọn là Dạ em chọn anh Hoàng Phi ạ. Hoàng Phi. Wow. Câu này chúng tôi hỏi từ một đất nước xa xôi nơi có cái hàng rào. Nước Anh nữa hả? Trời ơi, sao nước Anh hoài vậy? Trước khi có đồng hồ báo thức, người giàu ở Anh làm gì để thức dậy đúng giờ? Câu này rất đơn giản luôn. Ở nước Anh như em biết là họ là quý tộc Anh á, để thức dậy đúng giờ họ sẽ chỉnh cái anh người làm ở trong nhà. Chấn chỉnh cái anh người làm ở trong nhà. Nhưng mà khoan, chỉnh cái anh người làm như thế nào mà làm cái tay như vậy à? Chấn chỉnh nè, kiểu nè anh người làm ơi, nè do em là người làm nè, anh chỉnh đi. Em là người làm nè. Nè anh người làm, sáng mai 6 giờ kêu dậy nghe. Dạ. Ok. Rồi đó, Google Translate. Con bé này vô dịch mới đồng mới rối nè. Từ tiếng Việt của Hoàng Phi dịch của tiếng Anh nào? Em ơi em trai dễ thương ơi, sáng mai trời sáng á, những ánh nắng chiếu vô mình rồi em kêu anh dậy lúc 7 giờ nha. Nói ít được không ạ? Nói ít được không? Vua Không biết không vua. Morning tomorrow. Khi những ánh sáng chiếu lấp lánh trên tán cây. When sunshine chiếu
Chiếu là Chiếu như chiếu yêu vậy hả? không, chiếu trong cờ là check. Chết lén quả. Lén quá gì quá tiếng Lén quá. Lén quả. Những Tree. natural. You kill me. You kill me. Wake up. Ok. Thưa quý vị, không phải nghệ sĩ chúng tôi không biết tiếng Anh, mà vì hồi đó không có học. Hôm nay tức em đi quá à. Hôm nay tất cả mọi thứ quý vị thấy trên đây chỉ là mang lại tiếng cười thôi quý vị, chứ không phải là không có kiến thức đâu ạ. Hoàng Phi nói rằng là kêu người làm, kêu người quý tộc mà trong nhà họ có rất nhiều người làm. Tức là trước khi có cái đồng hồ báo thức người ta nhờ con người. Ồ khoan xí, nhưng mà ý là cái người hầu đó không có đồng hồ báo thức thì làm sao họ dậy đúng giờ để mà họ kêu cái chủ nhân của họ? Thí dụ mà người làm đó không dậy đúng giờ thì người làm đó sẽ mướn thêm một người làm nữa để kêu họ dậy đúng giờ. Trời. Em nghĩ là ở bên đó chắc cũng sẽ có một con vật gì đó kêu họ báo thức họ dậy, giống như ở bên mình có con gà. Con gà sẽ gáy để người dưới quê ngày xưa đâu có đồng hồ đâu có báo thức đâu mà vẫn dậy đúng giờ để đi làm. Hoàng Phi nói rằng là nhờ người làm. Dạ. Đánh thức tin hay không ạ? Em cũng nghĩ là sẽ nhờ một con vật nào đó thì nó sẽ hợp lý hơn. Em không tin. Không tin. Lại không tin rồi. Không tin Hoàng Phi là một sự lựa chọn. Không chính xác. Wow. Những người được thuê dùng gậy tre dài, chiếc dùi cui hay que củi đập liên tiếp vào cánh cửa sổ và cửa chính phòng ngủ của chủ để đánh thức họ dậy. Thấy chưa? Không chính xác nên một dấu O đã thuộc về Hữu Trường. Xin chúc mừng. Hên lắm nha. Hên lắm nha. Bây giờ tới lượt Hữu Trường. Dạ, em xin phép được chọn anh ST Sơn Thạch ạ. ST. Trước khi phát minh ra giấy vệ sinh, thổ dân châu Mỹ đã sử dụng gì để thay thế? Chắc là giấy báo rồi. Chắc là vải á. Làm vải á, em nghĩ là vải á. Em là bản thân em không biết xài giấy, cho nên là em nghĩ rằng là người ta cũng sẽ xài nước giống như em. ST, đáp án cuối cùng là gì ạ? Nếu như em vẫn chọn là đáp án là nước, nhưng mà để mà có một cái gì đó mà đỡ phải dính vô cái tay của mình á, đúng rồi, mà nó vệ sinh hơn á, thì em nghĩ là giấy báo. Giấy báo. Kiếm câu nào cái đó hợp lý hơn được mà. ST sẽ trả lời là vải. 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 Vải mềm hợp lý. Ra lúc đầu khi mà nghe anh hỏi câu này thì em có nghĩ đến trong đầu là khăn, vải hoặc là giấy báo. Trong đầu em có ba option đó. Có đáp án. Dạ. Và em tin anh ST ạ. Tin ST. Tin ST rằng là trước khi có giấy vệ sinh, thưa quý vị, là người ta dùng vải để vệ sinh cá nhân, là sự lựa chọn. Không chính xác. Người dân thường sử dụng lõi ngô khi đã bỏ hạt. Đây là lựa chọn phổ biến vì chúng có sẵn, mềm và dẻo, thuận tiện sử dụng. Như vậy là một dấu ít nữa đã thuộc về mình. Xin chúc mừng. Hay quá. Chúng ta sẽ kết thúc cuộc chơi ở vị trí của chị Khả Như. Khả Như. Yeah. Sau một tai nạn năm 9 tuổi, Ủa gì? cô Christy Pro, người Anh, sẽ ngất khoảng 2 phút khi cô nhìn thấy thứ gì? Cái tai nạn 9 tuổi đó là lúc đó cô ấy đi trên đường cùng với người thân của cổ. Và cái người thân của cổ đi trên chiếc xe đò rất là lớn. Xe đò. Xe đò. Xe bus. Xe bus. Xe bus, ok. Thì sau đó khi mà cổ tỉnh dậy rồi á, thì cổ thấy cái gì bự là cổ xỉu. Cổ thấy ví dụ con chó bự, cổ xỉu. Người đàn ông bự, cổ cũng xỉu. Cái miệng Lê Dương Bảo Lâm xỉu luôn. Cái gì mà to là xỉu hết. Tại vì những thứ lúc cổ bị 9 tuổi thì tất cả những thứ mà xung quanh cổ đều lớn hơn cổ hết. Cổ rất sợ. Ngày bà xỉu 8 giác. Thiệt á. Vô lý quá à. Bà đi làm, bà tới công ty của bà thấy cái tòa building lớn quá, bà xỉu 2 phút bà dậy bà vô bà làm. Ủa, bà rảnh ha? Nói giờ hợp lý hơn nè. Hợp lý hơn đi trời. Không hợp lý, không hợp lý. Ủa cái đó không hợp lý hả? Không, rất không hợp lý. Không, theo suy luận của chị thì cái đó không hợp lý. Không, nhưng mà chị sợ cái bự, chị sợ thiệt á. Em sợ cái gì bự lắm hả? Không, em lái xe trên đường mà em thấy cái xe bự hơn là em sợ lắm á. Sau cái tai nạn 9 tuổi đó thì cô thấy cái gì à? trai đẹp.
Vì không phải cái tai nạn đó không phải liên quan tới cái chuyện cổ bị cái gì mà cổ bị ảnh hưởng đến tim mạch. Nên khi cổ gặp cái chàng trai đẹp là cổ bị hồi hộp là xỉu. Không, em nghĩ là nếu mà gặp tai nạn á thì chắc có thể là cô ấy sẽ bị chảy máu, rồi từ sau đó thì nếu mà cô thấy ai bị chảy máu hay là thấy máu ở đâu là cô sẽ xỉu. Như vậy là đáp án của Khả Như là thấy trai đẹp. Dạ. Là lên tim. Lên tim. Nhịp tim đập. Dạ, đập nhanh. Cái này là ảnh hưởng tới tim mạch chứ không phải liên quan tới tai nạn. Đáp án là trai đẹp. Tin hay không ạ? Nhưng mà em suy đoán nếu như vậy thì nếu mà mình gặp chuyện hồi hộp á, thì tim mình đập nhanh thì nó cũng có thể xỉu được, chứ không hẳn là phải gặp trai đẹp. Em xin phép không tin. Không. Trời ơi. Không tin luôn rồi. Câu chuyện người ta nhân văn như vậy mà không tin người ta. Không tin Khả Như là một sự lựa chọn. Không chính xác. Ủa trai đẹp thiệt hả? Đáp án là trai đẹp. Các bác sĩ kết luận mắc chứng cataplexy. Đây là một tình trạng khiến bất kỳ cảm xúc mạnh nào cũng có khả năng làm con người mất kiểm soát cơ thể. Đàn ông điển trai luôn làm cô ấy mất kiểm soát. Hay quá. Hèn chi cái câu này nó rơi vô chị Khả Như. Tại sao chị Khả Như nói với em bằng cả trái tim một cái con người mà dẫn chứng từ cuộc đời thật của mình ra mà em cũng không tin? Hồi cái bà đó gặp em cho bà xỉu riết luôn hả trời. Một dấu O đã thuộc về Hữu Trường. Chúc mừng. Yeah, chúc mừng. Căng đây. Xin mời Hữu Trường chọn. Dạ, em chọn Căng đấy. chị Buka. Buka. Một cái ông tên là Mehmet Ozuret, người Thổ Nhĩ Kỳ, đã được xác định là người sở hữu bộ phận nào dài nhất thế giới. Wow. Với độ dài là 8,8 cm. Em biết 8 cm. ta có bao nhiêu đây? Câu này em biết không? Em trong đầu em thì em nghĩ là lỗ tai, tại vì nó sẽ lỗ tai mà 8,8 là bình thường. Đúng rồi. Không, chị Buka hình như là cái lông mi á chị Buka. Cái lông mi, đúng rồi, có một trên thế giới là có một người đàn ông có một cái lông mi rất là dài mà đạt kỷ lục luôn, chị biết nè. Rồi có một người phụ nữ là có một bộ râu cũng rất là dài. Đó là hai cái điều trái ngược lại giữa nam và nữ. Thì đó là những cái điều đặc biệt nhất mà trên báo hay đăng. Nhưng cái câu hỏi ở đây là 8,8 thì em nghiêng về cái lông mi hơn à. Có thể là một người đàn ông có một cặp lông mi dài 8,8 cm thì sẽ là một điều rất là ấn tượng và đạt kỷ lục và nhiều người để ý và có thể đăng báo. Chứ còn bây giờ ví dụ như ngón tay dài, cái lưỡi dài, cái lỗ tai dài, cái mũi dài thì cũng thấy bình thường. Cái người đàn ông đó có cặp lông mi dài đạt kỷ lục và được lên báo. Lông mi. Dạ. Tin đi không ạ? Em tin ạ. Lựa chọn là tên Buka là một sự lựa chọn. Không chính xác. Trời ơi. Uổng công anh tin tưởng em Buka. Thất vọng về em lắm Bu. Đáp án là mũi. Chiếc mũi của ông Mehmet Ozuret, người Thổ Nhĩ Kỳ, được đo vào ngày 6 tháng 7 năm 2007 có độ dài là 8,8 cm, lập kỷ lục người sở hữu mũi dài nhất thế giới. Một dấu ít đã thuộc về Thư Lương. Xin chúc mừng. Hãy kết thúc cuộc chơi nào. Em xin chọn anh Duy Khánh. Duy Khánh. Làm nghề đúng rồi. Đừng làm nghề, đừng làm nghề ơi. Một chảo tay Duy Khánh à. Chốt hạ Duy Khánh ơi. Chris Phan tiết lộ từng đứng đợi bà xã nhiều tiếng đồng hồ trước cổng nhà tới tận O giờ. Wow. Chỉ để làm gì? Kể rồi. Kể đâu? Không nhớ nghỉ chơi. Là bạn thân với nhau, hãy trả lời đi ạ. Chris đã từng chia sẻ với em câu chuyện này từ lúc mà Chris mới chơi với em. Kiểu em nhớ mang máng á, thì cái đợt đó là Chris với lại Mai Quỳnh Anh giận nhau. Mà giận không biết giận căng thẳng, giận lớn lắm. Thì lúc đó hai người chưa cưới nhau thì mỗi người ở nhà. Xong rồi gọi điện, Mai Quỳnh Anh không nghe máy, nhắn tin không trả lời, Inbox Facebook lóc luôn. Hay quá. Tất cả các trang mạng xã hội khác lóc luôn. Thì xong bây giờ đâu có còn đường nào để liên lạc với Mai Quỳnh Anh đâu. Thì Chris mới bỗng nghĩ ra một cái kế sách có thể tiếp cận một cái con đường duy nhất thôi. Đó chính là sang tận nhà Mai Quỳnh Anh. Đi phủ đầu chờ đến 0 giờ. Mà mục đích là muốn giảng hòa cái câu chuyện đó. Thì Chris mang đồ ăn qua cho Mai Quỳnh Anh. Bởi vì cái con đường đi đến trái tim của một người phụ nữ nhanh nhất đó chính là đường Bảo Tử. Hay quá. Mang đồ ăn mà mang cái gì ạ?
Jin Soo. Ác dễ sợ, ác dễ sợ. Em phản đối. Câu chuyện này là em nhớ là Chris qua nhà của Mai Quỳnh Anh. Mai Quỳnh Anh rất là yêu chó. Chris không biết làm cách nào, Chris quyết định chọc con chó cho con chó cắn. Cái Chris đau khổ khóc sùm trơn. Cái Mai Quỳnh Anh mới ra dắt đi chích ngừa, hai đứa làm lành lại hết. Khoa học chứng minh là những người cô đơn lâu ngày luôn có những ý tưởng táo bạo. Không, một câu chuyện dựng đứng lên á. Dựng đứng lên. Đáp án của Duy Khánh là đem đồ ăn qua. Thiệt á, cái này anh nói thiệt. Tin hay không ạ? Em thấy cũng hợp lý. Tại vì nếu mà chị Mai Quỳnh Anh giận thì có thể là anh Chris có kêu ra nhưng mà chị Mai Quỳnh Anh phóng ra. Nhưng mà nghe có đồ ăn là chị Mai Quỳnh Anh phóng ra liền. Đúng rồi, Mai Quỳnh Anh thích ăn lắm. Em tin anh Duy Khánh. Tin Duy Khánh quá. Lựa chọn tin Duy Khánh là một sự lựa chọn. Chính xác. Hay quá. Chris, kể câu chuyện đi nào. Câu chuyện đó không có giận nhau gì hết mà Khánh nó chế ra cho Dựng chuyện. Dạ. Đơm đặt. Dạ là em với vợ em á thì quen biết nhau là tại vì hai đứa từng đi quay phim chung. Nhưng mà bữa đó thì em không có vai, mà vợ em có một cái vai là diễn là từ sáng sớm mà tới khuya luôn. Thì đó là qua 0 giờ luôn rồi. Thì trên cái đường nhà vợ em lúc đó là thuê trọ thì em cảm thấy là cái đường đó nó nguy hiểm lắm. Tại em không biết điểm quay luôn. Nên là em cứ gọi hỏi hoài là ủa em quay xong chưa để mà em cùng đi về á, mà cô nói là thôi cũng không sao đâu. Cái em tạo bất ngờ bằng cách là thôi em mua đồ ăn, cái em ngồi sẵn đợi trước nhà đó để chờ vợ em về để coi như là ăn chung đồ ăn, hai đứa ăn đồ ăn với nhau. Không, nhưng mà món gì phải tâm dâm không? Hả? Tâm dâm. Món gì có ăn kèm Jin Soo được không? Không giờ mà ăn tôm dum Jin Soo cho mập bụng. Ăn gì mà khó nói, ăn gì mà khó nói. Miễn phải kèm Jin Soo. Ta ăn vặt thôi. Ăn vặt cũng phải kèm Jin Soo mới ngon. Không, em ăn bánh gấu. Bánh gấu với thịt Jin Soo mới ngon. Đừng có gan bánh gấu mà chụp. 3 chú ít đạn dọc. Thư Lương sẽ là người bước vào vòng trong, còn Hữu Trường ra về với 4 triệu đồng. Yeah. Thưa quý vị, đây là anh Thư và Thư Lương sẽ cùng chiến đấu để tìm ra một người chiến thắng vào vòng cuối cùng, mang về 10 triệu đồng. Hôm nay hai cô gái giỏi quá. Hai cô gái giỏi quá. Giỏi quá. Ai sẽ là người đi trước ạ? Quả tôi xì đi cho công bằng nhé. 2, 3. Yeah. Thắng quyết định. Dạ em nhường chị đi trước. Thắng nhường luôn. À yeah. Hay quá. Bên này chung kết rồi, em chọn anh đi. Nó sẽ ok hơn. Lan tỏa. Đúng, lan tỏa hơn. Chọn anh Chris đi, anh Chris chưa ai chọn. Mình đánh vô cái nhân đi em. Thư Lương, xin hãy chọn. Dạ. Trước khi vào thi thì em cũng đã có dự định là chọn anh Chris Fan rồi. Nên là em mới thắng luôn vòng câu chốt. Dạ. Tất cả im lặng nghe Chris Fan trả lời. Dạ. Câu này Chris Fan hoàn toàn chủ động vì biết rất rõ. Miss Thi. Miss Thi. Dạ. Thầy giáo kêu. Thầy giáo kêu. Mày thi. Miss Thi từng học ngành gì trước khi thành một streamer? Câu gì dễ ẹt Không vậy? biết nữa thôi à. Anh biết không vậy? Anh chơi với em bao lâu? Sao không biết được? Sao không biết, còn biết Miss Thi yêu ai nữa mà đúng không? Đúng. Tôi không có chơi với nó, tôi biết nhỏ con cháu có người yêu là ai nữa mà. Thôi câu hỏi đi anh ơi. Lẹo. Tại nếu như mà em có theo dõi video của anh với Miss Thi á, thì đã có nhiều video chung với nhau từ cách đây 4-5 năm luôn rồi, là đã chơi chung từ thời đó rồi. Và lúc đó là Miss Thi còn vừa đi học vừa làm streamer. Thì Miss Thi làm rất nhiều nghề chứ không phải là một nghề. Miss Thi ngày xưa bán thuốc nhuộm.
Bán gì? Thuốc nhuộm tóc anh. Có lý nha, cái đầu tại ngày xưa là Missy là tóc đỏ, tóc hồng, tóc xanh và tóc cam xanh lá cây, tóc cam, tóc trắng. Các màu thuốc là Thi đều thử trên đầu mình và bán lại. Trả lời chưa? Không, chưa. Cái này hỏi là học trường nào á chứ không phải là ba làm nghề gì. Cái này là ý là nói là mình hiểu biết về bạn ấy. Tức là ngày xưa là bán thuốc nhuộm tóc mà khách hàng ruột là anh Phan Đình Tùng. Ủa bây giờ ảnh sao à? Vắng à. Rồi Thi lúc đó là Thi học một trường mà không có thể nào mà có thể đoán được một streamer sẽ học trường đó. Tại vì Thi học rất giỏi. Trường gì ạ? Đại học Thi luôn. học y đa khoa. Wow. Là hồi xưa học rất giỏi. Dạ. Tức là học trường y. Dạ. Kết quả là y đa khoa. Tên đi không ạ? Dạ, em nhìn mặt Aristan rất là chân thành. Dạ, cảm thấy cũng thành thật. Em quyết định là tin anh. Tin rằng là Misty hồi xưa học y. Trả lời ngắn gọn. Hồi xưa học trường gì nào? Mình học Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh. Không, chính xác. Hiểu bạn quá. Hiểu nhau quá. Nhưng mà nó có bán thuốc nhuộm. Không có liên quan tới Đại học y luôn. Tại em lạng quá. Mình học Đại học Kinh tế ngành nào? Dạ, hành ngành ngân hàng anh ạ. Ngân hàng. Dạ. Một dấu O đã thuộc về Vũ Anh Thư, xin chúc mừng. Sao chị Như? Vũ Anh Thư thân mến, mình đã có lợi thế từ đầu tiên là có một dấu O, là mình chọn vị trí nào ạ? Dạ, em xin phép chọn chị Buka. Buka. Hay quá. Theo các chuyên gia Đại học Khoa học Hoàng gia London, chất lượng giấc ngủ sẽ bị suy giảm khi ngủ cạnh người thường xuyên làm gì? Đó là ngáy. Thứ hai là mớ. Quơ tay chúng mình đang ngủ rồi. Ôi, đó đập vô mặt, bị đập vô mặt. Thứ ba là nghiến răng. Ghê quá, cái nghiến răng là sợ nhất á. Nghiến răng là em biết luôn á. Ở trong nhóm nhạc của em có người nghiến răng. Chính là anh đúng không anh? Không, anh ngáy à. Thì khi ngủ đó là những âm thanh gây nhiễu cho chúng ta, làm chúng ta khó chịu và muốn đánh bạn chung giường. Nhưng đó là những cái tác động bên ngoài thôi, làm cho chúng ta bị khó chịu, ảnh hưởng giấc ngủ thôi. Nhưng mà đối với những người mà gọi là người ta nhạy thức giấc, còn với như là Buka ngủ mê lắm. Ngủ mà mẹ em hay nói là đặt mìn nó mà nổ 4 chân giường em vẫn chưa dậy á. Có nghĩa là em không bị tác động bởi bất cứ tiếng động nào hết. Nhưng hồi nãy anh hỏi gì? Hả? Không, cái câu hỏi á em muốn nghe lại á. Cái người ở London chất lượng giấc ngủ sẽ bị suy giảm khi ngủ cạnh người thường xuyên làm gì? Hay móc túi Buka. chất lượng giấc ngủ. Dạ. Móc túi sợ bạn. Móc túi á, ngủ kế bên mình sợ mất tiền. Mình ngủ với vợ với chồng mình thì làm sao mình sợ? Sợ chồng móc túi, sợ vợ móc túi chứ. Không, em mấy người vợ chồng mà không tin tưởng nhau đó. Em nghĩ là ngủ cạnh người hay đá dầm á. Hay vậy? Hay trẻ con á, hay đá dầm thì cái tác động ngoại lực nó làm ẩm ướt. Tác động ngoại lực nó làm ẩm ướt chứ mình phải tỉnh dậy. Tác động ngoại lực. Khi đang ngủ cái cảm giác mình bị ẩm. Mọi người đừng làm em phân tâm. Tại vì cái này là em có nghiên cứu rồi. Là chất lượng của giấc ngủ sẽ liên quan đến sức khỏe. Gọi là sức khỏe thì sẽ ảnh hưởng với mình ngủ chung với những người hút thuốc nhiều. Khi mà mình hút thuốc nhiều á, nó sẽ tích tụ một cái chất gì đó nó đen á. Thì cái hơi thở của mình ra, nó sẽ có cái chất đó đi theo cái hơi thở của mình. Thì cái bạn ngủ kế bên hít vào thì hít cái chất độc hại đó vào. Mà người ta thường nghiên cứu á là cái người hút thuốc á sẽ ít tác hại hơn cái người ngồi cạnh kế bên. Tại cái người ngồi cạnh kế bên thì họ sẽ hít sâu hơn. Đáp án cuối cùng là người hút thuốc lá. Vũ Anh Thư. Dạ. Tin đi không ạ? Em nghĩ cái vấn đề mà hút thuốc á là theo như em có nghiên cứu là cái người hút người ta sẽ bị ảnh hưởng, vẫn có là cái người kế bên người ta sẽ ảnh hưởng, trong khi cái người ta hút cái điếu thuốc và thả cái khói đó ra. Còn khi mà người ta ngừng hút và người ta ngủ á, người ta không có thả được cái khói vì họ không có nạp một cái chất gì vào hết. Nên là thứ nhất đó là cái em hơi suy nghĩ. Cái thứ hai á là tại vì em coi phim anh rất là nhiều, ví dụ như là kiểu Sherlock Holmes hoặc là những cái phim thì họ sẽ hút xì gà chứ họ không có hút thuốc.
và họ sẽ gặp những cái trường hợp trong giấc mơ là mộng du nhiều hơn. Thì theo như kinh nghiệm quan điểm cá nhân của em thôi là em không tin. Không tin. Không tin Buka là một sự lựa chọn. Chính xác. Đó là ngáy. Trời Các ơi. chuyên gia Đại học Khoa học Hoàng gia London cho biết ngáy có thể làm tăng huyết áp và mức độ tiếng ồn càng lớn, nguy cơ tăng huyết áp càng cao, dẫn đến chứng mất trí nhớ, bệnh tim và các vấn đề về thận. Mà thường người béo phì hay bị bệnh ngáy á. Ngáy là có nhiều dạng và cũng là một cái bệnh đó phải chữa chứ không phải là đơn giản, thưa quý vị. Một dấu on nữa thuộc về Vũ Anh Thư, xin chúc mừng. Yeah. Kết thúc chương trình. Dạ, em chọn anh Hoàng Phi. Dạ. Hoàng Phi. Dạ. Theo truyền thống, người dân Slovakia thả cá vào bồn tắm nhà mình một ngày trước lễ Giáng sinh với mục đích gì? Cá vô bồn tắm. Chắc là dọn sạch bồn tắm á, người ta thả cá chùi kiến vào để dọn sạch. Tại ngày Giáng sinh người ta muốn nghỉ ngơi, không muốn làm việc. Slovakia là ở châu Âu, ở đó rất là lạnh. Vào cái mùa Giáng sinh thì khi họ đem cá về, tại sao họ bỏ vô trong cái bồn tắm? Tại vì đó là cái chỗ duy nhất có nước nóng để giữ cho con cá đó nó còn sống đến lúc đến khi cái đêm giao thừa người ta sẽ làm cái con cá đó. Dạ không phải Giáng sinh à? Chưa tới Tết. Giáng sinh lộn Giáng sinh. Do cái nó có cái tục là họ sẽ phải làm con cá đó, làm sạch và giữ nguyên ruột tất cả, nói chung là chỉ đem một con cá còn sống chế biến và không phải mổ gì hết, cho nên họ phải bỏ con cá vô bồn tắm để giữ cho con cá đó còn sống cho đến khi cái giờ phút Giáng sinh đến. Đó là lý do tại sao họ để cá trong bồn tắm. Phản đối vô lý. Tại vì có rất là nhiều chỗ để mà rộng cá chứ không phải là chỉ bồn tắm. Cái xô, cái thao, cái hồ. Em nghĩ là nó là một cái sự may mắn. Giáng sinh ở nước ngoài chỉ ăn gà tây nè, vịt quay hoặc là bánh cookie thôi. Nếu như vậy thì sẽ không có những câu hỏi này. Tại sao phải nhấn mạnh là nước Slovakia? Không, nước đó Giáng sinh người ta tới đông á, cái người ta bỏ chân xuống bồn tắm thả cá vô cho cá nó massage. ăn cái massage chân. Ủa tự nhiên vô nhà ta chơi cái vô bồn tắm ở. Đúng rồi, chơi vòng bồn tắm thôi. Ủa kỳ vậy trời, nước nó lạ quá vậy. Đáp án cuối cùng của Hoàng Phi là gì ạ? Em nghĩ là giữ cho cá sống để chế biến. Em vẫn muốn ăn con cá đó. Tin hay không tin Hoàng Phi? Dạ, trong câu hỏi thì em cũng có nghe là vào dịp Giáng sinh thì nó cũng là thời khắc gần như là chuyển giao từ năm cũ qua năm mới. Trong đầu em thì em cũng nghĩ là có thể là một điều gì đó liên quan tới sự may mắn. Dạ, em xin phép không tin anh Hoàng Phi. Không tin Hoàng Phi. Ê, đây là câu thứ 3, không ai tin anh nè anh Phi. Sống sao mà đuổi người ta về rồi không ai tin, không tin thì thôi. Biết sao giờ. Hoàng Phi nói rằng là sẽ giữ cá sống và cô gái này không tin. Là một sự lựa chọn. Chính xác. Đáp án là để cá sạch ruột trước khi nấu. Hả? Vậy hả? Vào ngày 23 tháng 12, người dân thường mua cá và thả chúng vào bồn tắm để chúng sạch hơn. Nhưng ngày nay họ ưu tiên mua những con cá chép đã được làm sẵn. Hồi xưa là rộng cá để cho nó không ăn uống rồi nó uống nước rồi nó ra đi vô cho nó sạch ruột thôi. Còn bây giờ thì người ta làm sẵn hết rồi. Một dấu ít dành cho Thư Lương. Vũ Anh Thư thân mến, Dạ. mời hãy chọn. Dạ em chọn anh Lâm. Lê Duy Bảo Lâm. Anh Lâm Chinh Xu. Ngọn núi thiên Athos nằm ở đông bắc Hy Lạp, không cho ai đặt chân đến. Ngọn núi thiên á anh. Tại vì không cho em tới. Tại vì khi mà em tới em nói nhiều quá sẽ mất thiên mất linh. Nghiêm túc đi nào. Nghiêm túc đi ạ. Trả lời đi ạ. Là cái ngọn núi thiên hả? Ngọn núi thiên. Không cho phụ nữ đến. Đúng rồi, không cho phụ nữ. Bởi vì cái ngọn núi đó là những tu sĩ toàn là đàn ông không. Cho nên họ muốn là tập trung tu tập. Cho nên cấm phụ nữ. Không cho phụ nữ tới. Không cho phụ nữ. Ở nước nào ạ? Hy Lạp. Hy Lạp. Chị có nhớ là chị đã đọc ở đâu rồi á, là hình như là đúng là không cho phụ nữ đến á. Không cho phụ nữ đến. Em để ý những cái tượng Hy Lạp hay là những cái bức ảnh Hy Lạp á, để đến gần đền thần hay là bưng tượng hay là đứng gần tượng á đều là nam. Hình như là ở đó là một bên là có hai bên bờ, là một bên là một cái bờ là không cho phụ nữ đến, một bên là vẫn đến được bình thường hay sao á. Đáp án của Lâm là không cho phụ nữ đến, cấm phụ nữ tới. Vũ Anh Thư tin hay không ạ?
Dạ, em chưa được có cơ hội tới Hy Lạp. Em có được đọc sơ qua về thần thoại Hy Lạp. Thì em cũng có biết là trong thần thoại đó đề cao đàn ông rất là nhiều. Và theo như lập luận của anh Lâm thì... Đúng. Thôi em đi ngược lại đi, em không tin anh. Trời đất ơi. Không tin Lê Diệu Bộ Lâm. Lâm ơi. Trời ơi, kiếm đâu ra một người con gái vừa khéo mà vừa khó đoán như vậy. Mẹ cô là sao? Ủa, phải tin anh chứ. Dạ, tại vì em thấy nó quá hợp lý, mà những thứ nó quá là hoàn hảo. Em bị sợ những thứ quá là hoàn hảo như vậy. Không chính xác. Không chính xác. Trời, người ta nói rồi, gợi ý. Chị đã nói là chị đã đừng đọc ở đâu được. Anh vừa đọc câu hỏi chị đã trả lời liền. Anh Lâm cũng đồng ý luôn. Đôi khi người ta không tin một người là do khẩu hình. Do khẩu hình. Và như vậy, một dấu ít đã thuộc về Thư Lương. Yeah. Athos trong tiếng Hy Lạp gọi là Aion hoặc là Aion Oros, có nghĩa là Thánh Sơn. Hiện nay có khoảng 2.000 cư dân sinh sống ở đây, trong đó số tu sĩ chiếm là 1.300. Tất cả đều là đàn ông, không hề có bóng dáng phụ nữ. Chúng ta sẽ kết thúc cuộc chơi tại vị trí của Achima Lâm Vĩ Dạ. Câu hỏi của chúng tôi là trong đám cưới ở Cuba, để được nhảy cùng cô dâu, khách đến dự phải làm gì? Đất nước Cuba thì có một cái tục lệ trong ngày đám cưới, đó là ai mà muốn nhảy với lại cô dâu thì trước tiên mình phải nhảy với mẹ chồng trước. Mẹ chồng cô dâu trước, mình xin phép trước. Tại nhiều khi chồng cho phép nhưng mà mẹ chồng không cho phép thì cũng không được. Cho nên là nếu muốn nhảy với cô dâu thì phải xin phép được nhảy với mẹ chồng trước. Nếu mẹ chồng chiều nhảy thì em phản đối. Lỡ mẹ chồng lớn tuổi, mẹ chồng ngồi không có đi vững, rồi tự nhiên cái giờ muốn nhảy cô dâu 10 người tới nhảy mẹ chồng tiền đình, mẹ chồng xỉu rồi sao? Hốt vậy đĩa đệm rồi sao? Lỡ chú rể không còn mẹ, không lẽ không được cưới luôn hả? Không được nhảy luôn. Tại sao lại phải muốn nhảy với cô dâu? Bạn bè thế chị. Để bữa nào anh đi Cuba anh hỏi. Vậy thì phải liên quan đến chú rể. Phải xin phép chú rể hoặc mời rượu chú rể, hoặc là chổng chú rể xuống, hoặc là cái gì đó, một cái gì đó với chú rể. Mà muốn nhảy với cô dâu là chắc chắn là bồ cũ cô dâu rồi. Không phải, bởi vì ở đất nước Cuba đó là giống như là cái chuyện mà giống như là quăng cái bó hoa cưới. Nếu như mà cái người nào chụp được bó hoa cưới là sẽ đám cưới tiếp theo. Thì cái chuyện nhảy với cô dâu nó cũng giống như vậy. Những là những ai mà đang muốn về tình duyên của mình đó, về một cái đám cưới á, thì sẽ xin được nhảy với cô dâu. Và vậy thì Khả Như phải qua Cuba gấp. Đúng. Qua đó nhảy gấp chị. Và mỗi một đám cưới chỉ được một người nhảy mà thôi. Một người thôi. Chỉ được một người mà thôi. Em thì có đáp án khác. Nó cũng giống như Việt Nam của mình á, là khi mà muốn nhảy với cô dâu á là mình cần trả tiền cho cô dâu. Cái gì? Giống như là tiền mừng tuổi gì đó, hay là tiền mừng cưới á, tiền mừng cưới đó. Đáp án cuối cùng là nhảy với mẹ chồng cô dâu. Tin đi không ạ? Dạ em tin ạ. Trời ơi, em tin chị. Tin làm bây giờ. Trời ơi, câu chuyện quan đường vậy mà em tin. Một cái đáp án vô lý như vậy. Ủa mình phải suy nghĩ chứ. Tại chung cư họ chống đối mà em vẫn tin đó. Trời ơi, lỡ bà má bà tiền đình rồi sao bà nhảy? Không chính xác. Sao mà chính xác được? FT nói chính xác. Ghim một số tiền trên váy của cô dâu. Trong đám cưới ở Cuba, khách sẽ nhảy một điệu nhảy với cô dâu và chú rể. Sau đó họ sẽ ghi một số tiền trên váy cô dâu, và cặp vợ chồng trẻ dùng số tiền đó cho tuần trăng mật của mình. Cái này em biết nè, tại vì là em có một người bạn đã từng đi một cái đám cưới ở bên đó rồi, và người ta đã làm cái điều đó luôn. Một dấu O thuộc về Vũ Anh Thư. Xin lỗi bởi vì chúng ta sẽ kết thúc cuộc chơi ở vị trí của Khả Như. Một nghiên cứu của các nhà khoa học trên thế giới mới đây cho thấy nuôi con gì thực sự có thể giúp bạn chống lại nguy cơ tử vong sớm do bệnh về tim mạch. Thú cưng đó. Con mèo. Cái con tên chị luôn đó chị. Thường á người ta sẽ nghĩ là con mèo với con chó. Nhưng các bạn tưởng tượng đi, một ngày đi làm về, bạn thấy con chó của bạn nó xé cái giấy dán tường nhà bạn. Chỉ có giấy tờ nhà nó chưa xé thôi, rồi giấy tờ mọi thứ nó xé tan nát hết, thì các bạn sẽ rất là mệt. Có một con vật nuôi nó sẽ không bao giờ quấy nhiễu, và nó sẽ làm cho mình cảm thấy rất thoải mái khi nhìn nó. Con trai. Chính xác Bảo Lâm ơi.
phải có trai trong người. Đi làm mệt thì sao à? Trai đẹp về. Về đang mệt quá. Em mệt mỏi quá. Anh về rồi em. Ôi em khỏe lại rồi. Đó là phải có con trai. Quan đường. Đó là câu chuyện quan đường nha em. Không có thiệt. Làm cho vui thôi. Em xin trả lời đó là con chim. Tin hay không ạ? Dạ em tin à. Con chính xác. Con. Em ơi chị nói thiệt chị không có biết. Chị nghĩ là con mèo. Đáp án là con chó. Chó. Trời. Chó. Đối với những người mắc bệnh về tim hoặc đột quỵ, lợi ích từ việc nuôi chó thậm chí còn lớn hơn khi chúng có thể giảm đến 31% nguy cơ tử vong. Các nghiên cứu phát hiện những người nuôi chó có nồng độ cholesterol tốt hơn và huyết áp thấp hơn nhờ vào việc vuốt ve chó. Một dấu ít nữa thuộc về Thư Lương. Chúng ta kết thúc cuộc chơi tại vị trí của Thành SC Sơn Thạch. SC Sơn Thạch. Trong môn đấu vật Kipina ở Thổ Nhĩ Kỳ, các đấu sĩ sẽ bôi lên người mình thứ gì để hạn chế sự tấn công của đối phương? Quá đơn giản. Em biết à. Tương ớt Chinsu à. Wow. Khi mà đấu vật à, bôi lên à. Đúng rồi, sau đó massage cùng người à. Xong à. Đi ra đấu vật liền à. Ủa là tao luôn hả? Nhưng mà đó là một đáp án vui thôi à. Tức quá. Thì thật ra là đấu vật thì ở đấu vật thì nó ăn cá viên cho viên được mà. Viên à. Go. Ở bên đó người ta bôi dầu chứ mà bình thường á, giống như những người mẫu mà người ta bôi lên trên mình á để mà cho bóng á, thì ở bên đó người đấu vật người ta cũng sẽ bôi cái dầu lên trên người của mình. Dầu ô liu hay dầu hôi? Hay dầu gió anh? Dầu gió. Hay là dầu ăn? Dầu nhớt à. Mọi người có thấy những cái người đấu vật mà người ta có những cái dầu mà đen không? Thì đó chính là những cái dầu đó đi ạ. Em cũng không có thấy. Tại gian người ta ngâm á. Đáp án cuối cùng là dầu nhớt. Dầu nhớt. Không thuyết phục. Tin đi không ạ? Dạ. 5 4 3. Không tin. Không tin. Đúng rồi. Sao lý vậy là không tin rồi. Đúng rồi. Nếu chính xác sẽ chiến thắng và bước vào vòng cuối. Nếu không chính xác, chúng ta tiếp tục cuộc chơi. Đây là một sự lựa chọn. Ở bên đó người đấu vật người ta cũng sẽ bôi cái dầu lên trên người của mình dầu luôn. ô liu hay dầu hôi? Hay dầu gió anh? Dầu gió. Hay là dầu ăn? Đáp án cuối cùng là dầu nhớt. Không tin. đây là một sự lựa chọn. Chính xác. Yeah. Chứ dầu nhớt nó hôi lắm. Không phải nhớt mà là dầu ô liu. Thấy chưa? Ô liu. Vì trơn bóng nên các đô sĩ rất khó khăn bắt được đối thủ. Thời gian thi đấu cũng kéo dài hơn đấu vật thông thường. Họ cần sử dụng kỹ thuật tính dẻo dai mới có thể quật ngã được đối thủ. Tại vì đơn giản một điều thôi, dầu nhớt nó sẽ gây hại cho cơ sức khỏe Đúng con vậy. người. Làm sao mà cứ bám vô người được. Hửi cái mùi đó là tiền đình liền, không có được đâu. Anh Thư thân mến, anh Thư sẽ dừng lại ở đây và mang về giá trị tiền thưởng là 6 triệu đồng. Yeah. Còn Thư Lương là người cuối cùng đến với vòng đặc biệt ngay sau đây. Đây. Thưa quý vị, Thu Lương là người cuối cùng ngày hôm nay. Hãy chọn một vị trí mà mình tin rằng là sẽ hỗ trợ được mình. Hồi nãy anh là người giúp em thắng cái vòng kia đó. Chị đi. Bao bì. Anh đi. Em ơi, ở đây có nhiều phong bì. Chị đừng có niềm tin em ơi. Có phong bì là 2 triệu, 3 triệu, 1 triệu, 5 triệu. Lớn nhất là 10 triệu đồng. Tới vòng này á, là em cũng đã rất là vui rồi. Đúng rồi. Cũng rất là cảm ơn tất cả các anh chị luôn. Đúng hay không đúng gì thật sự em cũng rất là vui. Cái này là thật lòng của em. Vòng cuối cùng thì em xin phép được. Chắc là sai ở đâu sửa ở đó. Em sẽ chọn anh Rizpan. Rizpan không có gì hơn chị hết á.
ơi. Rít Phan chỉ có chuyện hơn chị là gì? Chuyện có gia đình thôi. Chuyện có gia đình thôi. Chứ ngoài ra không hơn chị gì. Cái đó là cả cuộc đời rồi ạ. Hơn chị một thứ là cả cuộc đời rồi ạ. Người ta có gia đình, có con, có vợ là hơn cả cuộc đời rồi ạ. Quê ghê. Cao quá. Câu hỏi này chọn Rít Phan là chính xác. Thể thao. Exactly. Thôi thôi, Rít Phan là đúng rồi. Hy vọng ai sẽ giúp em. Câu hỏi đơn giản, câu hỏi này rất dễ luôn. Anh tin chắc Rít Phan biết. Trong trận đấu với Serbia tại vòng loại World Cup 2022, Cristiano Ronaldo đã ném đi thứ gì mà sau đó đã được người ta mang đi bán đấu giá? Em đã giấu tài. Em đã giấu tài. Đúng rồi, mình nói luôn. Mình được ném cái liêm sĩ mình ra nữa à. Ném cầu thủ đồng đội. Trời ơi. Ném ra ngoài thì anh nói là anh đã banh chứ anh phải đâu giật. Nhưng mà anh có giá trị anh mới đi đấu giá được. Tôi biết được kết quả đúng luôn. Ném áo xuống đất. Áo Juventus. Không chị, em nghe nói ném cởi áo ra là bị phạt á. Biết rồi mọi người ơi. Cái gì? Cái gì anh? Vui nè. Nói Vui không? à? Ném lao thì phải theo lao. Ném lao thì phải theo lao. Trời ơi. Vui quá. Mắc cười bể bụng luôn á. Đúng đâu người ta là phóng lao thì thưa phải quý vị, theo lao. quý vị thấy từ những tập đầu quý vị thấy vui, còn bây giờ tôi xin dùng hai từ là hỗn loạn. SC ơi, SC thông thái của chị đâu rồi? Sao lên đây tự nhiên não thi cái này em? Rít, trả lời đi ạ. Dạ, như em thấy thì tên anh cũng là Chris luôn. Và đó là tên lấy từ tên của thần tượng của anh là Cristiano Ronaldo. Wow. Không nói Thì đối với thần tượng anh không thể nào nói dối được. Tình huống đó là cuối giờ rồi. Ra đây diễn xuất lại nè. Đây là Cristiano Tình huống Ronaldo. đó là cuối giờ rồi. Anh mới sút một trái banh gần tới vạch voi rồi. Để phân định là nếu mà cái trái banh đó vô thì đội ảnh sẽ rất là lợi thế trong vòng loại World Cup đó. Mà xui một cái là hôm đó không có công nghệ VAR. Trọng tài biên không nhìn thấy, trọng tài chính không nhìn thấy luôn và không công nhận bàn thắng đó, cho nên Ronaldo cực kỳ tức giận và lột tấm băng đội trưởng quăng xuống đất. Và người ta lấy tấm băng đội trưởng đó đem đi đấu giá. Hay quá, thuyết phục đạt lắm. Chris Phan đưa ra đáp án là ném băng đội trưởng, tức là cái băng để cái tay á. Tin hay không ạ? Chris đá banh giỏi lắm. Đá banh giỏi lắm. Dạ, em không tin. Không tin. Trời ơi. Chết rồi. Em ơi, người ta đã nói là thần tượng rồi, người ta không thể nào nói xạo được. Em chưa biết gì về Rít Phan rồi. Đá banh cực giỏi, cực giỏi luôn nè. Em chơi bóng nhiều hơn chị ăn cơm. Cái gì? Phải chơi bóng đá. À, chơi bóng đá, ok. Không tin Chris Phan là một sự lựa chọn. Tình huống đó là cuối giờ rồi. Anh mới sút một trái banh gần tới vạch voi rồi. Để phân định là nếu mà cái trái banh đó vô thì đội ảnh sẽ rất là lợi thế trong vòng loại World Cup đó. Mà xui một cái là hôm đó không có công nghệ VAR. Trọng tài biên không nhìn thấy, trọng tài chính không nhìn thấy luôn và không công nhận bàn thắng đó, cho nên Ronaldo cực kỳ tức giận và lột tấm băng đội trưởng quăng xuống đất. Và người ta lấy tấm băng đội trưởng đó đem đi đấu giá. Không tin Chris Phan là một sự lựa chọn. Không chính xác. Trời ơi. Điều Chris Phan vừa nói là sự thật. Nên rất tiếc chúng ta sẽ không mang thêm được tiền thưởng, chỉ có 8 triệu thôi. Chris ơi, mời em mở phong bì để anh xem thử là mình đang giữ bao nhiêu tiền nhé. Mời tất cả luôn ạ. 10 triệu đang nằm ở đâu? Buka giữ 10 triệu đâu? Trời ơi. Rất là nhiều. Con triệu à. Trời ơi em ơi, cái sai của em là đấm 2 lần trên một vòng sông. Đã sai rồi, đã biết vòng sông này độc hại với em rồi. Ủa em đã trả lời đúng bộ em dòng tắm. Nói chung là không may mắn thôi. Dạ. Thu Lương sẽ ra về với giá trị tiền thưởng là 8 triệu đồng. Wow. Và ngày nay cảm ơn gia đình mình rất là nhiều. Cảm ơn Thu Lương cũng như các bạn đã đến đây hỗ trợ chương trình. Đến với chương trình bằng sự yêu thương. Nếu quý vị muốn tham gia chương trình hãy đăng ký vào cái link bên dưới. Chúng tôi luôn chào đón quý vị. Và xin hãy nhớ đây là chương trình Chọn Ai Đây do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện và được phát sóng vào lúc 20:30 tối chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Chương trình của chúng tôi hân hạnh nhận được sự đồng hành từ nhãn hiệu tương ớt Chinsu, vàng, món ngon bù vị. Xin chào và hẹn gặp lại.
nghiên cứu từ các nhà tâm lý học, khi hôn con người chúng ta thường có thêm thói quen nào khác? Mò. Gì? Ơi, họ sẽ móc tay vào nhau. Em nghĩ là thói quen nhắm mắt à. Em hôn em mở mắt nha mọi người. Cái gì? Trời ơi,